nha, trời mưa to sấm chết hai đứa sợ à. Này mưa ở đây sao? Sao? Là sao? Là sao? Là sao? Dù sao? Ê, hai đứa ngủ nhá. Hai đứa đi ngủ nhá. Tôi sờ đi nào. Rồi. Sờ đi nào nhẹ lên này nhá. Cái này nhẹ sờ đi nào nhẹ nhàng thôi. Sờ đi nào nhẹ thôi. Nhẹ rồi nhá. Đấy. Kia. Nào ngon nào. Sao? Sao? Đi nào sao? Này sớm chấp rồi thì nào ôm mẹ này. Nào. Cười. Đến nào. Nào đây. Chặt mẹ thế. Ra đấy. Chuyện gì đấy? Chuyện gì đấy? Ra. Hả? Chuyện gì đến nhau chặt mẹ đấy? Gì đấy? Để chơi đi. Nè. Để chơi đi. Ra đấy. Nào ông chặt mình đi chơi hôm nay ở mình là trời mưa sấm chớp to nên đi nào không chạy đi. Này. Đấy. Chơi đi. Chơi đi. Chơi đi. Chơi đi. Đấy. Chuyện gì đấy? Đi. Chơi đi. Đấy, chơi đi. Chơi đi. Lấy chị chơi. Lấy chị chơi đi. Lấy. Sao đây? Ôi giời. Thì nào đang ru đi này. Nào. Ở đây. Chuyện gì đây? Sao? Chuyện gì đi nào? Ôm nào. Lên ôm. Nào nào. Chuyện gì đấy? Nào. Nào này cái tâm trạng gì ấy nhỉ? Này. Đấy. Tôi dạo này tôi dạy bộ vàng lại rồi. Rồi sấm rồi cái mà ơi sẽ sấm rồi bắt đầu nào mẹ này. Ngoan nha, không sao. Sấm cái mà tuấn anh trở lại ôm mà. Không sao nhá, không sao. Sấm đi mà, còn phải làm quyền đi chứ. Đấy, bị nan á. Chơi đi. Đấy. Sao đấy? Chuyện gì? Sao? Nào. Đấy. Sao? Chuyện gì? Nào. Đấy. Đấy. Giận. Sự ra. Đấy. Đấy anh. Ôm. Giận. Nào giận. Sao đấy? Sao đấy? Để cho ra đi ngủ nhá. Rồi, đi nào ngủ đi. Nào ngủ. Rồi. Trốn nào. Ngủ. Sao? Đòi đi chơi á? Đi chơi này. Đi chơi á? Đi. Trời mưa mà đòi đi chơi này.